Mến chào cô bác anh chị cùng toàn thể các bạn đang xem video. Hôm nay em lại vào bếp để chia sẻ đến cô bác anh chị một món ăn rất là ngon từ thịt bò. Đây em có 2 miếng thịt thăn bò này. Thịt này là từ hôm em về ngoại ăn cỗ, anh chị có cho một ít thịt để mang phần, bảo là về nấu ăn. Da của nó với xương hôm nọ em có nấu canh chua đã chia sẻ đến các bạn rồi. Còn phần thịt hôm nay em mới ăn đến. Thịt này em đã cấp đông ở ngăn đá tủ lạnh. Mình cấp đông như vậy vừa bảo quản được thịt mà thịt của mình khi thái nó sẽ được miếng mỏng này. Các bạn nhìn này, thái được miếng rất là mỏng này. Em sẽ thái miếng mỏng hết ra như vậy để mình xào cho thịt của mình nó sẽ được mềm và không bị dai. Nếu như các bạn có xào thịt bò thì nên mua miếng thịt thăn thì thịt của mình ăn nó sẽ được mềm, ngon. Vì cái phần thịt này các bạn nhìn này, nó không hề có một chút gân nào. Và mình thái thịt thì mình sẽ thái ngang cái phần thớ của nó ra thì thịt của mình nó sẽ được mềm và không bị dai. Thịt của em cũng đã thái xong này, mình sẽ cho vào bát. Đây em có một ít hành khô và gừng. Mình cũng sẽ thái ra. Phần gừng này em sẽ cắt sợi. Cắt sợi một nửa thôi, còn một nửa sẽ để băm này. Và phần hành cũng sẽ để một nửa để mình sau mình phi cho thơm, còn đâu mình sẽ băm nó ra. Mình băm hết ra như vậy rồi sẽ cho vào cùng với bát thịt để chốc nữa mình ướp. Đây em cũng có một ít tỏi này, một nửa em sẽ đập dập và để mình phi. Đấy. Còn nửa ít này thì em cũng sẽ băm ra. Và mình cho vào bát thịt để mình ướp. Về phần thịt này thì em sẽ ướp cho vào đây một ít muối này, một ít nước mắm ngon này, cho một ít hạt tiêu để khử tanh, cho một ít dầu ăn vào để thịt của mình nó được mềm và nó sẽ không bị khô. Và cuối cùng em sẽ cho mì chính vào đây. Về phần gia giảm này các bạn sẽ ướp theo khẩu vị gia đình mình ăn nhé. Còn em đây em ướp theo khẩu vị gia đình em ăn cho nên là em sẽ ướp như vậy thôi. Còn gia đình các bạn mà ăn mặn, ăn nhạt thì mình sẽ gia giảm thêm bớt. Rồi sau khi mình đã ướp gia vị rồi thì mình sẽ để thịt của mình ngấm gia vị trong vòng 30 phút đến 1 tiếng. Và đây em cũng có một nửa quả ớt chuông. Tại vì ớt chuông này quả to ấy cho nên em lấy một nửa thôi. Và một quả ớt xanh. Đây là 1/3 củ hành tây. Ớt chuông này em đã bỏ hết hạt rồi nên em sẽ thái miếng vuông ra. Ăn ớt chuông này rất là tốt này. Các bạn có thể thái miếng dài hoặc là thái miếng vuông như em cũng được. Về phần thái miếng này mình tùy thích. Đấy, mình sẽ bỏ phần hạt nó đi. Hôm nay em đi chợ mua ớt chuông vàng không có cho nên là em sẽ lấy ớt chuông xanh với ớt chuông đỏ. Mình cũng thái miếng vuông vừa ăn ra.
Vậy là phần nguyên liệu của món ăn này em cũng đã chuẩn bị đầy đủ nhé. Đây có ớt chuông này, hành lá này, hành, tỏi, gừng. Đây là hành tây. Và thịt mình cũng đã ướp đủ thời gian. Đầu tiên em cho chảo lên bếp và cho vào đây một ít dầu ăn này. Mình sẽ láng đều dầu ăn vào đáy chảo. Tiếp theo khi dầu ăn nóng mình sẽ phi phần hành, tỏi và phần gừng của mình vào. Phi cho nó thật là thơm lên. Sau khi đã thơm rồi thì mình sẽ cho phần thịt bò vào. Mình sẽ đảo thật là nhanh thịt bò của mình. Thịt bò này là mình cũng ướp gia vị rồi, cho nên mình sẽ không nêm nếm gì thêm. Bây giờ mình chỉ đảo cho nó thơm và nó săn thịt của mình vào thôi. Khi xào thịt mình sẽ xào với lửa lớn nhé các bạn. Xào cho phần thịt bò của mình chín tái đi. Thịt bò của mình chín tái đi như vậy là được. Bây giờ mình sẽ tắt bếp và đổ ra bát. Em vẫn sẽ cho vào bát vừa nãy của mình đựng thịt đấy. Làm như vậy thịt bò của mình nó sẽ được mềm và sẽ rất là thơm ngon, không bị dai. Tiếp theo vẫn cái chảo đấy, em cho vào đây một ít dầu ăn. Sau khi dầu ăn nóng mình sẽ phi hết phần hành, tỏi, gừng còn lại của mình để cho nó thật là thơm lên. Tiếp theo em sẽ cho hết phần ớt chuông của mình vào. Đảo đều cho phần ớt chuông của mình nó thật là thơm. Cái phần ớt chuông này nó dày thì mình sẽ xào trước một chút. Hành tây thì mình sẽ bỏ vào sau nhé các bạn. Mình cũng sẽ xào ớt chuông với lửa lớn để cho phần ớt chuông của mình nó sẽ được ngon nhất. Sau khi xào ớt chuông được chừng 2 phút mình sẽ cho phần hành tây vào. Đảo đều cho hành tây và ớt chuông của mình quyện vào với nhau. Để phần ớt chuông của mình được vừa vặn, em sẽ nêm vào đây một ít dầu hào. Đảo đều cho ớt chuông của mình ngấm gia vị. Tiếp theo sẽ cho hết phần thịt bò mà mình đã đảo chín tái vào. Thịt bò nhưng mà màu nó hơi bị trắng giống như thịt lợn phải không các bạn? Nhưng mà đây là thịt bò nhé. Thịt bò em mang từ quê xuống, từ hôm nọ lên ăn cỗ trên ngoại. Nhà bác thịt bò làm đầy tháng cháu nên có cắt để lại cho một miếng mang về ăn. Đây là thịt bò nhà bác. Đấy, mình sẽ xào cho phần thịt và phần ớt chuông của mình quyện vào với nhau. Xào nhanh chừng 3 đến 4 phút nữa thôi. Các bạn xào như vậy thì cái phần ớt chuông của mình này vẫn sẽ giữ được độ giòn và ăn rất là ngon. Còn phần thịt thì mình sẽ không bị dai, rất là mềm, ngọt. Ớt chuông của mình cũng xào cho nó vừa chín tới thôi. Thì ớt chuông của mình nó sẽ vẫn giữ được độ giòn và ăn rất là ngon. Đây mình xào như vậy thôi nhé. Như vậy là được rồi này. Tiếp theo em sẽ cho hết phần hành lá của mình vào. Đảo đều cho hành lá của mình chín là mình có thể tắt bếp. Vậy là món ăn của em cũng đã hoàn thành này. Rất là thơm ngon. Vô cùng là hấp dẫn để mình có thể đổi bữa cho gia đình. Vậy là món ăn của em cũng đã hoàn thành, rất là thơm ngon và hấp dẫn. Phần thịt của mình thì vừa ngọt, mềm, không bị dai một chút nào. Ớt chuông thì nó vừa chín tới, có độ giòn và rất là ngon.
Chia sẻ của em đến đây cũng hết rồi. Các bạn xem video nếu thấy hay và hữu ích thì nhớ like, chia sẻ và đăng ký kênh để ủng hộ cho em nhé. Các bạn mà có thịt bò với ớt chuông thì nhớ thử nấu như vậy để cho gia đình mình ăn. Còn bây giờ em xin được chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo của em ạ.